Lời đầu tiên cho em xin gửi một lời chào đến tất cả mọi người đang có mặt trong chương trình ngày hôm nay ạ. Thật ra thì em là một người không giỏi đứng thuyết trình lắm, nhưng mà lúc diễn thì em khá là tự tin về khả năng nói của em. Vâng ạ, và chủ đề hôm nay em sẽ chia sẻ đó chính là giữa vô vàn tiếng nói, tại sao tôi lại chọn giọng làng của mình. Thì đây sẽ là một chủ đề mới của em và em sẽ chia sẻ nhiều hơn về cái con đường em làm nghề và tại sao em lại chọn cái chủ đề này. Vâng. Năm 2021 thì nó là cái thời điểm dịch Covid-19. Thì cái thời điểm đấy rất là nhiều content creator họ đột nhiên nổi tiếng rất là nhanh. Thì em cũng không ngoại lệ và rất là may mắn khi mà cái năm đấy em có ra những cái video rất đơn giản về đồng quê, về những cái bình thuốc sâu và mặc quần áo hoa và không hề có tóc giả hay là bất cứ một cái gì hết. Nhưng mà những cái video đấy của em nó chỉ rơi khoảng từ 30 đến 40 giây thôi để cho nó phù hợp với nền tảng. Và rất là may mắn là được viral và rất là nhiều người họ yêu mến những cái video đấy và họ bắt đầu yêu mến cái hình ảnh, cái nhân vật như thế. Thì trước đấy em đã từng thử sức qua rất là nhiều những cái content khác, như là làm về thành phố hay là mình làm về cái này cái khác. Nói chung là bản thân em có thể làm được mọi content nếu như mà em muốn. Nhưng mà sau khi mà em biết là mọi người thích cái kiểu nó đồng quê, nó mộc mạc như vậy, thì em đã bắt đầu thử sức và bắt đầu chạy theo nó. Thì cái năm này em làm thì em nhớ là một loạt video của em nó lên chục triệu view, rất là nhiều đối với nền tảng này. Và nó đưa em từ một con người không ai biết đến, từ một con người rất bình thường và trở nên có 1 triệu follow trên TikTok chỉ chưa đầy 1 tháng. Vâng, nó rất là nhanh. Thế thì mình phải đủ hiểu luôn là tại sao nó lại viral đến như vậy. Và bản thân em thì cũng nghiên cứu cái hành vi xem của rất là nhiều người. Em đọc rất nhiều comment. Đấy, xong dần dần là em lúc mà làm thì nó không hề có bất cứ một cái vấn đề gì nó liên quan đến một cái ekip to hay là một cái kịch bản nó màu mè. Tại vì đến tận bây giờ bản thân em, mọi người nghĩ là em đã cũng có một độ nổi tiếng nhất định trên mạng xã hội, nhất là TikTok, nghĩ là em có một ekip, nhưng không. Hiện tại bây giờ em chỉ cần một bạn quay video cho em bằng điện thoại và phần dựng kịch bản, lên ý tưởng, một mình em vẫn làm hết bằng một cái điện thoại thôi. Đó, bởi vì content creator nó vốn là như thế, nó không có một ekip nào màu mè cả. Thì cái năm này là em biết mọi người thích nó, em làm cái video này rồi. Và sau khi em ra một series rất nhiều về cái hình ảnh áo hoa này, hình ảnh bình thuốc sâu bà hàng xóm mà đội cái nón suốt ngày long nhong ở dưới đồng, thì làm nhiều nó phải hết content, đúng không ạ? Chắc chắn là cái điều đấy. 2, 3, 4, 5 tập đầu thì nó nhiều view, mình thích. Nhưng đến 5, 6 tập, 7, 8, 9, 10 tập tiếp theo mình bí content rồi. Thế mình bắt đầu mình thử sức vào những cái vai khác nhau. Ví dụ như là đây là một vai một người chồng gia trưởng trong gia đình, và ở đây là một vai ông già trung niên đánh cờ nhưng mà rất là bố láo. Vâng. Và một vai anh thanh niên tán gái ở làng. Và những vai bà hàng xóm, đây là vai các cụ đi họp ở trên đền. Cái này là em lấy ý tưởng từ cái bộ phim hài nổi tiếng em xem, đấy chính là cái gì của Xuân Hinh, em cũng không nhớ. Nó là các bộ phim như là Râu Quặp hay là cái gì đó từ hài Tết rất là lâu rồi. Em hiện tại tự dưng em quên béo mất tên, không nhớ tên. Thì em là một người rất yêu thích những cái bộ phim hài đấy của các cô chú nghệ sĩ rất nổi tiếng. Đó, thì em nhớ cái hồi nhỏ em xem liên tục, có thể một ngày em có thể cày đi cày lại, nhất là các cái dịp Tết. Sát Tết khoảng 2 tháng rồi, lúc ấy mình nhỏ, mình là một người rất là nôn nao đến Tết. Mình cứ mở phim và mình cứ xem đi xem lại, xem đến lúc nào mà mình cảm thấy chán, xong rồi một mai mình lại xem tiếp. Thì dần dần nó hình thành trong mình một cái bản năng từ bé là mình bắt đầu mình có thể nói được nhiều giọng hơn. Không phải là một cái giọng như này nữa, mình có thể chuyển sang giọng nữ cao hơn, nó là như thế này. Đấy, một cái giọng nữ, và chúng ta em có thể đội cái tóc giả vào, lại có thể chuyển sang một nhân vật khác.
hay là một giọng của ông già như thế kia. Đó. Đó. Thế tại sao em lại làm được cái điều đấy? Đó chính là em có khả năng bắt chước nó khá là nhanh. Bởi vì bản chất khi mà làm diễn viên ấy thì mình ở đời thường mình nhìn một người khác như thế nào thì mình sẽ bắt đầu mình nhập tâm vào cái nhân vật đó và đưa nó lên vai diễn. Chính bởi vì em hiểu ra cái điều đấy thì em mới bắt đầu dần dần mình làm ra nhiều cái nhân vật khác hơn, để tạo ra những cái series khác hơn để cho mọi người xem, để mình không bị một màu quá về một hình ảnh. Thì sau khi em làm ra những cái video về những cái nhân vật khác và vào nhiều vai, thế là tự dưng mọi người lại cũng thích cái kiểu đấy. Thế là mọi người lại comment một mình ông này mà diễn nhiều vai diễn, mà mỗi một vai diễn nó lại có một cái màu sắc khác nhau. Đó. Và tại vì sao em lại làm được cái màu sắc khác nhau đấy, là tại vì là em thay đổi được cái chất giọng của em cho phù hợp với từng vai diễn đấy. Chứ bây giờ nếu như mà em diễn một cái vai nữ mà em vẫn nói cái giọng như này, thế nó lại không ra. Em rất là may mắn khi mà em có cái khả năng như thế. Nói chung là ở đây thì rất là nhiều những cái content em đã từng làm, và những cái video như thế này này nó rất là viral, nhất là cái kịch bản đánh cờ này. Và trong mỗi một cái video em làm nó sẽ có một vài cái câu nói khiến nó viral, như là cái video đánh cờ kia nó sẽ là tuổi còn ngàn con. Đấy, không biết mọi người đã nghe đến câu đấy chưa? Đó là tuổi còn ngàn con. Đó, hay là cái video của cái bà đội nón hoa này. Ngày xưa khi mà em làm thì mọi người rất thích cái câu đó, chính là cái gì đấy. Đấy, đó là cái câu đấy. Đó. Và cái video kia mà 17 triệu 900 k view kia, nó là về vai một ông chồng rất là gia trưởng. Ông ấy đánh đập vợ, lại muốn đẻ con, nhưng mà lúc sau thì lại quay ra yêu thương. Đó là cách em thể hiện nhân vật. Thật ra ấy, những cái nhân vật như này em lấy ý tưởng từ đâu? Đó chính là cuộc sống, đời sống quanh em thôi. Tại vì em sinh ra và lớn lên ở tại quê hương, đâm ra là những cái nhân vật này. Đấy, đây này, bà già gắn liền bình thuốc sâu này, anh diễn hay lắm, em hâm mộ cái thứ. Đây là tất cả những bình luận của mọi người đọc. Thì em đọc tất cả bình luận của mọi người và em nghiên cứu từng cái nhân vật mà em đã từng trải qua trong cuộc đời của em từ bé đến lớn. Ở quanh làng em có những ai, rồi gia đình em, các bà cụ trong làng xóm, rồi là các cô các bác, nó như thế nào là em thể hiện tất cả vào vai diễn và truyền tải đến cái video cho mọi người xem. Và những cái tình huống hài đấy em lấy ở đâu? Em lấy chính ở đời sống của mình, chứ không ở đâu khác. Đó. Và có một nhân vật mà khiến em được mọi người cực kỳ yêu thích và được mọi người nhắc đến, cũng như là vừa ban nãy MC vạch đến, đó chính là nhân vật cụ Phến. Một cái nhân vật mà em vào vai của một bà già để em diễn. Thì ngày xưa lúc mà em mới làm ấy thì em chưa đầu tư tóc giả như này đâu. Em chỉ làm một cái tóc, hồi đấy em để tóc rất là dài, để em để mái chéo chéo, để mái bổ luống, xong rồi em đội một cái vấn đầu đen đen như kia, xong mặc bộ quần áo. Thì mới đầu tiên thì em diễn bà già nó chưa ra nét. Nhưng mà em dạo gần đây có ra, cách đây khoảng 2 năm 2023 em có ra một cái series tên là Tạp Phá Chửi. Em diễn vai bà già này, và từ đấy em được mọi người cực kỳ yêu thích cái vai bà già này. Và nó có độ lan tỏa trong những cái video đấy cực kỳ lớn. Và một lần nữa kênh em lại có những cái series liên tiếp triệu view được nối ra. Thì em bắt đầu tập trung và nghiên cứu khai thác cái vai bà già này nhiều hơn. Và tại vì sao em lại khai thác cái vai bà già này? Là tại vì cái chỗ mà em đang ở là ở quê, bên cạnh em là có một bà cụ, bên cạnh nhà này có một bà cụ, và dưới kia có một bà cụ nữa. Rất là nhiều bà cụ ở trong làng, và các bà hiện tại đang toàn nó 80 tuổi, 90 tuổi. Thế cho nên là em nghiên cứu ra cái hình ảnh bà cụ đấy. Nhưng mà trong những bà cụ đấy nhá, có những bà cụ rất là hiền, nhưng mà có những bà cụ rất là thành đá. Và hồi nhỏ em có như thế nào là thể hiện hết. Có sang nhà không may làm vỡ cái bát, hay là trêu thằng cháu nhà bà ấy khóc thôi, là bà ấy sang tận nhà, bà ấy gọi ra để bà ấy chửi. Đó, bà ấy chửi xong rồi mai bà lại chửi tiếp. Đấy, nó là như thế. Thì chính vì cái nhân vật này như thế, nó khiến em khai thác vào cái nhân vật này, em xoáy vào cái nhân vật này. Nó có cái tính nó bựa, nó cũng hơi bẩn tính một tí, nó lại cũng hay hóng hớt. Và thêm nữa là cái nhân vật này nó lại
cũng có một chút giản dị, bởi vì nó là bà cụ nó phải giản dị. Thì cái nhân vật này, cái tông giọng nó lại khác. Nó là như thế này đấy các cô các chú ạ. Đó, cái tông giọng nó là như thế. Thì khi mà em chỉ cần đội tóc giả, mặc bộ quần áo vào, cái lưng em khom xuống. Thế hôm nay cho tôi hỏi là cái Tết FPT Hà Nội này nó có vui không? Hôm nay là nó có nhiều nhân vật nổi tiếng không? Các bạn sinh viên hôm nay ở đây là nó có phấn khởi không? Quá phấn khởi, ai cũng trai xinh gái đẹp, mà kể cả tôi là cũng cứ son sắc như tuổi 80. Đó, chính là cái nhân vật như thế là em xây dựng lên. Và tại sao em xây dựng được nhân vật này? Đó chính là em cũng sẽ nói luôn là em đã xem rất nhiều những bộ phim hài rồi. Em rất yêu thích các cô chú, thì cho nên là bản thân em đã được diễn chung với các cô chú ở đây. Cô Vân Dung, chú Quang Thắng và chú Tự Long. Rất là may mắn khi mà trong cái con đường làm nghề của mình không thể tin được một ngày nào đấy mình được diễn chung với các cô chú. Toàn những cây đa cây đề, và những cái con người này mình rất là yêu mến họ từ khi mình còn rất là bé. Không thể ngờ được một ngày mình được đứng chung sân khấu, được học hỏi, được trau dồi kiến thức, và cũng được diễn kịch bản của VTV3 trong 2 năm liền. Rất là vui ạ. Và năm 2021 thì em có được tham gia TikTok Master 2021. Và đây là hình ảnh bà già đầu tiên mà khi em hóa thân vào, nó chỉ là cái tóc đen thôi. Nó chưa make up như bây giờ. Đây, và được lên cả VTV1, chuyển động 24 giờ. Tất cả những cái có được cái hôm nay đấy chính là do em chọn hướng đi khác biệt so với đám đông, so với tất cả mọi nội dung trên TikTok. Đấy là em làm về làng quê, em làm về những cái gì nó mộc mạc, nó đơn giản, nó giản dị nhất xung quanh em. Đó, và chính vì những cái mộc mạc đấy, và bây giờ hiện tại đang có rất là nhiều người đang làm và theo đuổi hình ảnh này. Đó, và hình ảnh này nó là một cái hình ảnh em suy nghĩ trong tương lai sẽ cực kỳ phát triển. Tại vì sao? Chúng ta thành thị nhiều quá rồi, chúng ta sống ngột ngạt quá rồi. Dành những giây phút thư giãn nhất khi mà xem video, được cảm nhận đời sống quê hương của mình, từng cảnh đẹp, từng cây đa, từng lũy tre làng, từng con người hiện tại nó đang như thế nào, và những con người họ đang sống ra sao. Em rất muốn thể hiện cái điều đó qua những cái video của em làm. Và em yêu làng quê của mình. Đây, từ ra chợ, xuống đồng, tất cả mọi thứ, em đi đến đâu, em thể hiện được cái bản sắc quê hương của mình đến đấy. Và không chỉ một mình em diễn, và có những cái lúc khi mà em diễn, em có nhờ các cô, các chú, các bác, mình ra chợ mình diễn. Bây giờ mình không có diễn viên rồi, mà tìm đâu ra một người có thể diễn được. Các bác, các cô, các chú đi chợ bán cá hay là bán thịt, mọi người nghĩ là họ không qua trường lớp, họ không có khả năng diễn. Nhưng mà đối với em, những cái gì mà các bác, các cô, các chú thể hiện, nó là cái chân thật nhất, cái đời thường nhất. Bởi vì là ở ngoài người ta như nào, người ta thể hiện ở video nó đúng như thế. Nó không có một bất cứ cái gì là đã từng qua trường lớp, đã từng chuyên nghiệp. Nhưng mà chính bởi vì những cái nó duyên dáng đấy, nó tạo nên cái sự viral của những cái video đó. Quá tuyệt vời luôn. Vâng, dám làm, dám thử, dám chọn cho mình một lối đi riêng. Chính xác, chúng ta làm trong cuộc đời này cũng thế. Chúng ta nên chọn cho mình một lối đi riêng để chúng ta có thể phát triển được bản thân của mình. Có rất là nhiều nghề và cũng có rất là nhiều con đường để chúng ta đi. Chúng ta cũng có thể đi khác với đám đông chẳng hạn. Biết đâu một ngày nào đó chúng ta sẽ thành công, một ngày nào đó chúng ta trở thành một ai đó. Đó. Với bản thân em là em nghĩ như thế. Còn không biết mọi người nghĩ thế nào, không biết mọi người có tự tin về cái hướng đi của mình chọn hay không. Có chọn hướng đi của mình nó riêng, mình có sợ là mình sẽ không thành công hay là mình sẽ thất bại. Giống như anh Hà Lê đã từng nói, các bạn phải thử.
thì các bạn mới biết được là các bạn có làm được hay không đã. Còn nếu như không thử chắc chắn là thất bại rồi đấy. Và ngày xưa em cũng như thế. Mình phải dấn thân vào cái con đường nghệ thuật này đã thì mình mới biết mình có làm được hay không. Còn nếu như mình chọn một con đường ổn định, đấy chính là kiếm một công việc để làm, rồi mình sẽ lấy một người vợ, xong rồi là cứ ngày này tháng nọ sống, đi làm, sáng đi làm tối về. Nhưng mà cuộc sống nó không có cái gì đặc sắc cả. Em muốn cuộc sống của mình nó phải trông gai lên, nó phải thử thách lên. Thế là em bôn ba khắp nơi, như là xách một mình đi vào Sài Gòn để kiếm cho mình những cái hướng đi riêng. Ngày xưa em mê ca hát nhưng mà mình không bén duyên được với ca hát. Thì thì thôi, mình bén duyên với hài thì mình làm hài, miễn là sao mình vẫn được làm nghệ thuật. Nó rất là vui. Thế cho nên là mọi người phải làm những cái điều mà mọi người tin tưởng. Hãy nghe con tim của mình nhé mọi người nhé, phải nghe con tim của mình.